Minasan, konnichiwa. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình học tiếng Nhật cùng Nhật ngữ Hoa Sen. Mình là Tâm. Hôm nay mình sẽ là người đồng hành cùng các bạn trong chuỗi bài ngữ pháp N5. Nào, xin mời các bạn cùng theo dõi. Hajimemasho. Trước khi đến với bài học mới, chúng ta quay trở lại bài ngữ pháp số 7 một chút nhé các bạn. Ở bài 7, chúng ta đã học về những động từ cho, tặng hoặc là nhận như là agemas, moraimas. Mình có câu ví dụ sau. Watashi wa Yamada san ni tingo o agemas. Có nghĩa là tôi tặng táo cho anh Yamada. Vậy nếu như mình muốn nói ngược lại, anh Yamada tặng táo cho tôi, thì mình có thể diễn đạt như thế nào các bạn nhỉ? Yamada san wa watashi ni tingo o agemas. Anh Yamada tặng táo cho tôi. Theo như ngữ pháp đã học ở bài 7, chúng ta sẽ không nói như thế này, mà thay vào đó là Watashi wa Yamada san ni tingo moraimasu. Tôi nhận táo từ anh Yamada. Như vậy, trường hợp ai đó tặng quà cho mình, liệu có cách diễn đạt nào khác nữa không nhỉ? Vậy thì xin mời các bạn theo dõi bài học hôm nay. Chúng ta có động từ kuremasu, có nghĩa là cho tặng tôi. Ai đó cho tặng tôi món gì đó. Ví dụ tặng táo thì sẽ là Ringo kuremasu. Yamada-san wa watashi ni Ringo kuremasu. Anh Yamada tặng táo cho tôi. Và các bạn lưu ý phần trong ngoặc watashi ni có thể có hoặc không. Nào, mình cùng luyện tập nhé các bạn. Trong hình là bạn Y à, tặng quà cho tôi. Đầu tiên là tặng áo sơ mi. Chúng ta có câu Y san wa watashi ni shirt o kuremashita. Y san wa watashi ni shirt o kuremashita. Bạn Y đã tặng áo sơ mi cho tôi. Này. Tiếp theo là khuzu à, tặng giày các bạn ha. Y san wa watashi ni kutsu o kuremashita. Y-san wa kutsu o kuremashita. Bạn Y đã tặng giày cho tôi. Tiếp tục là hon sách. Y-san wa watashi ni hon o kuremashita. Y-san wa hon o kuremashita. Bạn Y đã tặng sách cho tôi. Đến đây có lẽ các bạn đã nắm được nội dung của bài học ngày hôm nay rồi phải không nào? Các bạn hãy tự lấy thêm cho mình thật nhiều ví dụ nhé. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những bài học tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Mata kondo onegaishimasu.